第32課運動します。運動、tập thể thao。成功します。thành công。失敗します。thất bại。試験に失敗します。thất bại trong kỳ thi, trượt thi。合格します。đỗ。試験に合格します。thi đỗ。やみます。tạm ngừng。雨がやみます。mưa tạnh。晴れます。nắng、quang đãng。曇ります。có mây、mây mù。続きます。tiếp tục、tiếp diễn、liên tục。熱が続きます。sốt liên tục。風邪をひきます。bị cảm。冷やします。làm lạnh。道が混みます。đường đông。道が空きます。đường vắng。試合に出ます。tham gia trận đấu。パーティーに出ます。dự tiệc。無理をします。gắng sức。十分な。đủ。おかしい。có vấn đề không bình thường, buồn cười。うるさい。ồn ào。先生。bác sĩ。やけど。bỏng。けが。bị thương。せき。ho。インフルエンザ。cúm dịch。空。bầu trời。太陽、mặt trời、星、sao、ngôi sao、月、trăng、風、gió、東、đông、西、tây、南、nam、北、bắc、国際、quốc tế、水道、nước máy、エンジン、động cơ、チーム、đội、今夜、tối nay、đêm nay、夕方、chiều tối、前、trước、遅く、muộn、khuya、こんなに、như thế này、そんなに、như thế đó、あんなに、như thế kia、もしかしたら、có thể、biết đâu là、có khả năng、ヨーロッパ、châu Âu、会話、元気、khỏe mạnh、いい、dạ dày、ストレス、stress、căng thẳng tâm lý、それはいけませんね。thế thì thật không tốt, không được。読み物。星占い。bói sao。おうし座。dòng sao kim ngưu。働きすぎ。làm việc quá sức, làm việc quá nhiều。困ります。rắc rối, khó xử, có vấn đề。宝くじ。xổ số。当たります。trúng。宝くじが当たります。trúng số。健康。sức khỏe。恋愛。tình yêu。恋人。người yêu。ラッキーアイテム。vật mang lại may mắn。石。hòn đá、viên đá。お金持ち。người giàu có。người có nhiều tiền。